Chương 37, nhựa thông. Phinia phát hiện mình đang đứng trong căn hộ nằm trên tầng 17 của một tòa nhà cao khoảng 30 tầng, gần khu kinh tế trung tâm của thủ đô. Cô ấy nhìn quanh, còn Bo thì đứng bên ngoài trò chuyện với hai nhân viên pháp y. Hai người này đang tiếp nhận và cung cấp thông tin về vụ án cho Phinia và Busaya, bởi vì họ được cảnh sát mời đến đây để hỗ trợ điều tra. Lý do là vì họ không chỉ là chuyên gia trong lĩnh vực này, mà còn là những người đầu tiên phát hiện ra chiếc hộp sọ bí ẩn tại hiện trường vụ tai nạn máy bay. May mắn là họ tìm được manh mối mới về Wiserut, mặc dù xác ướp thứ hai được phát hiện trong nhà kho của Panuat, nhưng hiện vẫn chưa ai biết sự thật đằng sau vụ án này, khiến vụ án càng trở nên rối rắm hơn. Như Panuat từng nói, có ai đó đã gửi xác ướp kia đến chỗ ông ta, khẳng định rằng đó chỉ là một mô hình. Rõ ràng, đây là một lời nói dối có chủ đích nhằm che đậy sự thật, và Phinia tin rằng cô ấy hiểu được lý do, chính là để che giấu thi thể. Vụ việc từ một sự kiện tai nạn máy bay giờ đây đã trở thành một vụ án giết người. Phinia và Busaya đang đứng trước cửa một phòng ngủ, nơi từng là nơi cư trú của chủ nhân chiếc hộp sọ vô danh được tìm thấy trong vụ tai nạn máy bay. Về phía cảnh sát sau khi điều tra các manh mối, đã lần theo dấu vết từ đồng nghiệp của anh ta và cuối cùng tìm được địa điểm này. Ngoài ra, cảnh sát cũng tiết lộ rằng cậu thanh niên này dường như không có họ hàng hay bạn bè, và có thể người thân của anh ta đã qua đời từ lâu. Nghe những điều này, không ai có thể không cảm thấy thương tâm, và đồng thời nó cũng lý giải cho việc tại sao sự mất tích của anh ta lại không hề được báo cáo, cuối cùng đã kết thúc dưới dạng một phần thi thể tại hiện trường vụ tai nạn máy bay đó. Lúc này, Bo bước đến chỗ Phinia. Có tìm thấy gì không? Bo hỏi, nhưng Phinia chỉ lắc đầu, rồi cả hai cùng quan sát căn phòng. Mặc dù căn hộ này trông khá gọn gàng, nhưng đã bị bụi bặm và mạng nhện phủ kín, chứng tỏ chủ nhân của nó đã không trở về đây từ rất lâu rồi. Ban quản lý tòa nhà cho biết phí dịch vụ của căn hộ này đã bị nợ hơn 2 năm và sắp bước sang năm thứ 3, nhưng không thể liên lạc được với chủ nhà hay bất kỳ ai có liên quan. Họ nói rằng Wiserut không thường giao tiếp với người khác, cũng không gây thù oán hay tranh chấp gì với ai. Nên không có lý do gì anh ta lại phải gặp kết cục bi thảm như vậy. Phinia đứng trước bàn làm việc, nơi không có gì ngoài một đống tài liệu xếp chồng lên nhau. Đeo đôi găng tay xanh vào, cô ấy cẩn thận nhấc lên và chậm rãi lật dở chúng ra. Trong khi đó, Bo lục soát khắp phòng để xem liệu có thể tìm thấy manh mối hay bằng chứng mới gì giúp ích cho vụ án hay không. Bo, Phinia gọi, tay phải cô ấy đang cầm một tờ giấy vừa lật ra trong đống giấy trắng kia. Ngay khi đọc xong, cô ấy lập tức lên tiếng gọi Bo. Nghe thấy tiếng gọi, Bo tiến đến gần, nhíu mày nhìn Phinia với ánh mắt đầy vẻ khó hiểu. Wiserut đã nộp đơn xin đi thực địa tại Nam Phi cách đây 2 năm. Phinia nói, đồng thời đưa cho Bo một lá thư với tiêu đề ghi rõ việc chấp nhận xác nhận Wiserut được nhận vào chương trình thực tập tại Nam Phi. Mọi người có lẽ đã nghĩ rằng anh ta hiện đang ở châu Phi. Chính vì vậy mới không ai biết rằng anh ta thực ra chưa hề đến đó, thậm chí nhận được tài trợ từ một trạm khai quật ở địa phương. Đúng vậy, Bo gật đầu đồng tình, để tôi liên lạc với phía cảnh sát, thử kết nối với các nhân viên bên đó xem liệu có thể lấy được thông tin gì khác không. Nói rồi, Bo lấy một túi đựng vật chứng, cẩn thận đặt lá thư vừa tìm được vào trong. Sau đó, Bo chuẩn bị rời đi để tiếp tục công việc điều tra, trong khi Phinia thì tiến vào sâu hơn, băng qua một căn bếp nhỏ, sau đó đi đến ban công phía sau căn hộ. Cô ấy nhận thấy trên ban công có một túi rác đen chứa đầy chai nhựa, dường như chủ nhà chưa kịp xử lý. Bên cạnh là 7 đến 8 chai bia phủ đầy bụi, cùng một lọ thủy tinh nhỏ màu nâu sẫm không lớn hơn lòng bàn tay. Phinia nhìn theo bóng lưng Bo đang rời đi, định bước theo cô nàng để tiến vào một căn phòng khác, thì đột nhiên, ánh mắt cô ấy đã bị thu hút bởi chiếc lọ thủy tinh màu nâu sẫm đó. Cô ấy tiến đến gần, nhấc chiếc lọ lên, thì phát hiện trên thân lọ có vài dòng chữ viết bằng bút lông đen. Nhưng chữ đã bị mờ đến mức gần như không thể đọc được nữa. Nhíu mày, cô ấy chăm chú quan sát và nhận ra bên trong lọ còn sót lại một ít chất lỏng trong suốt bám trên thành, phần còn lại thì đã bị khô. Có phát hiện gì không, Phinia? Có, một cái lọ màu nâu sẫm, bên trong có chứa một loại chất lỏng nào đó. Đưa nó cho cảnh sát xét nghiệm đi, xem có phát hiện được gì không. Liệu chúng ta có thể tự mang một phần đi xét nghiệm không? Phinia hạ giọng hỏi Bo, tôi muốn kiểm tra xem nó có giống như những gì tôi đang nghĩ hay không. Tất nhiên là được, Phang cũng vừa mới mua thiết bị phân tích mới. Bo hào hứng đáp, cô đang nghĩ gì vậy, tiết lộ một chút được không? Thôi, không nói đâu. Phinia cố tình giữ bí mật, đợi cô tự nghĩ ra, hoặc chờ kết quả đi. Nếu cô đoán đúng, sẽ có thưởng nóng. Không thèm, chắc phần thưởng của cô kinh khủng lắm. Bo lườm Phinia một cái, rồi nhanh tay lấy một chiếc lọ nhỏ từ túi dụng cụ và thu thập mẫu chất lỏng, sau đó giao lại chiếc lọ gốc cho đội pháp y tại hiện trường. 3 ngày sau, tại phòng nghỉ dành cho nhân viên, trong khu vực pha cà phê, Phang mang một báo cáo xét nghiệm bước vào, đồng thời tìm hai cô bạn của mình. Này, các cậu, cô nàng cầm báo cáo trên tay, tiến đến chỗ Phinia và Bo đang thảo luận gì đó. Kết quả đã có rồi, ai sẽ mời tôi đi ăn đây? Tôi đã thức cả đêm để kiểm tra đấy. Phinia mời á, Bo lập tức đáp, cái gì, cô nhỏ nhen quá đấy. Phinia không hài lòng phàn nàn. Là cô đòi kiểm tra mà, hỏi cô nghĩ gì thì cô không chịu nói, tôi cũng chẳng thèm hỏi nữa. Sau đó, Bo quay sang Phang, kết quả sao rồi? Phang đưa báo cáo cho Bo, nói, nhựa thông. Vậy nó đúng là nhựa thông. Đúng, là nhựa thông. Phang gật đầu, thông thường, nhựa thông ở dạng rắn, nhưng cái này ở dạng lỏng, chứa tinh dầu thông. Mẫu cậu mang đến rất tinh khiết, không hề có dung môi. Thảo nào, lúc đó tôi không ngửi thấy mùi của bất kỳ chất pha loãng nào. Tôi đã nghi ngờ liệu có nó phải nhựa thông hay không. Phinia nói, thế nó được xử lý bằng cách nào vậy? Cô bạn thân nhất của Phang hỏi. Có thể là nung nóng ở nhiệt độ cao rồi cho vào lọ thủy tinh nâu để tránh ánh sáng mặt trời. Phang giải thích, nếu tinh dầu thông không bay hơi hết, nó sẽ từ từ đông đặc trở lại. Mẫu của cậu đã bắt đầu khô và bám vào thành lọ, chắc là để ở đó lâu lắm rồi. Nhưng mà nhựa này xuất phát từ loại thông nào thì mình không biết, máy móc không thể phân tích chi tiết đến vậy. Phang nhìn Bo, thấy Bo chỉ nhìn mình một lát, và cũng không nói gì nữa. Cảm ơn cậu, Phang. Phinia nhận lấy báo cáo, lật xem một chút, dù không hiểu rõ về hóa chất, cô ấy vẫn lịch sự cảm ơn. Các cậu đang làm cái trò gì vậy? Sao lúc nào cũng thần thần bí bí thế? Phang tò mò hỏi, ai thèm thần bí với Phinia chứ?
Bua vội vàng nói, vừa nhích ra xa, vừa liếc nhìn người vừa được nhắc đến. Im ngay đi, Bua. Phinia ra lệnh, khiến Bua im bặt. Sau đó, cô ấy quay sang Phang, khẳng định, bọn tôi không làm chuyện gì xấu đâu. Tôi biết mà, Phang cười, chỉ hỏi vậy thôi, không nói cũng chẳng sao, tôi cũng không muốn biết nhiều quá. Thật ra, bọn mình đang điều tra một vụ án giết người. Bua đột nhiên nói chen vào, nhưng là, điều tra bí mật. Cậu làm mình chẳng biết câu nào của cậu là thật, câu nào là đùa đấy, Bua. Phang nói, thấy chưa, mình có nói thật thì cậu cũng có tin đâu. Bua bĩu môi nói, cậu nói nghiêm túc đấy à? Phang ngạc nhiên nhìn Bua, thấy Bua có vẻ rất nghiêm túc, liền quay sang nhìn Phinia, riêng Phinia thì gật đầu, chỉ là không nói gì. Thật sự là vụ án giết người à? Cũng gần như vậy, Phinia hạ giọng trả lời. Chẳng phải các cậu đang điều tra vụ tai nạn máy bay sao? Phải, Bua nhún vai, uống một ngụm cà phê nóng gần đầy cốc. Nhưng vụ tai nạn máy bay giờ đã thành vụ án giết người rồi. Vậy những lời thì thầm lúc nãy của các cậu cũng chính là vì chuyện này à? Thì thầm gì, Bua nói thêm, chỉ là nói chuyện bình thường thôi. Thôi nào, kể mình nghe với. Phang nói rồi thuận tay kéo một chiếc ghế ngồi xuống. Bua nhìn Phinia, ý bảo cô ấy kể. Sau đó, Phinia bắt đầu thuật lại diễn biến sự việc. Thật ra, nói là điều tra bí mật thì cũng không đúng lắm. Bua bổ sung sau khi Phinia kể rõ những chuyện đã xảy ra. Những gì bọn mình biết thì cảnh sát cũng nắm được phần nào rồi. Ý là vẫn chưa nói hết với cảnh sát luôn. Phang cười, rõ ràng rất hiểu cách làm việc của hai người họ. Giáo sư có biết chuyện này không? Có biết, lần này, Phinia trả lời. Nhưng cũng không phải tất cả. Hiện tại thì tôi chưa có cơ hội báo cáo cho bà ấy. Cơ mà, cảnh sát có biết chuyện các cậu tự ý mang chứng cứ đi phân tích không vậy? Phang nghi ngờ hỏi, hay thật, hai người các cậu đúng là sinh ra để dành cho nhau ha? Chẳng ai thèm cản ai cả. Nhìn hai người Phinia và Bua trao nhau ánh mắt đồng thuận. Phang gần như chắc chắn cảnh sát hoàn toàn không hay biết. Vậy cậu nghĩ sao, giúp bọn tôi đưa ra ý tưởng đi. Phó viện trưởng Phinia lên tiếng. Tôi cũng không rõ lắm. Phang nhún vai, chuyện về xác ướp hay các nền văn minh cổ đại tôi còn không biết gì nhiều, chứ đừng nói đến án mạng. Nhưng nếu cần tôi kiểm tra gì đó, thì tôi rất sẵn lòng nha. Phang cười nói, nhưng các cậu nghĩ nhựa thông thì có thể giúp được gì? Nhựa thông là một loại chất bảo quản cổ xưa. Phinia giải thích, như cậu nói đó, khi tinh dầu thông bay hơi, nhựa sẽ từ từ đông đặc lại. Nó có thể được bôi lên cơ thể để ngăn côn trùng và vi khuẩn phá hủy xác chết. Vào thời Ai Cập cổ đại, người ta sẽ phủ nhựa thông lên xác chết, sau đó quấn vải, và cuối cùng là đặt vào quan tài. Vậy thì đó là một phương pháp bảo quản cổ truyền, nhỉ? Phang nhận xét. Phinia, Bua có vẻ vừa nhận ra điều gì liền lên tiếng gọi. Cô có nghĩ, liệu trên hộp sọ của Wizarud cũng có sử dụng nhựa thông không? Rất có thể, Phinia trả lời, chúng ta cần lấy mẫu kiểm tra ngay. Phang, cậu có thể hỗ trợ bọn tôi phần này không? Tất nhiên, cứ mang mẫu đến đi, tôi sẽ chờ ở phòng thí nghiệm. 2 ngày sau, bản báo cáo xét nghiệm được đặt trên bàn làm việc của Phinia. Sao lại thế, nghĩa là nhựa thông tìm thấy trong phòng của Wizarud và trên hộp sọ của anh ta là cùng một loại sao? Bua lặp lại kết quả vừa được đưa đến, gương mặt đầy vẻ khó tin. Phang nói chúng rất giống nhau, cả kích thước phân tử cũng trùng khớp, đều là nhựa thông nguyên chất, không pha lẫn dung môi. Rất có thể là đến từ cùng một nguồn hoặc cùng loại cây thông. Phinia giải thích, vậy ra đây là tự bảo quản, bản thân à? Bua cười nhạt, người chết thì làm sao tự mình bôi chất bảo quản được? Hay là cô làm được hả, Bua? Phinia nheo mắt nhìn Bua, vòng đi vòng lại, cuối cùng cũng chẳng có manh mối gì. Chắc chắn là do lời nguyền rồi. Bua cảm giảm, tôi thì không nghĩ vậy. Phó viện trưởng Phinia trầm ngâm, người làm ra chuyện này chắc chắn phải quen biết Wizarud, việc sử dụng nhựa thông, một cách bảo quản cổ xưa cần rất nhiều thời gian để hoàn thành. Người chọn dùng nhựa thông nguyên chất, chắc chắn phải rất am hiểu về kỹ thuật chế tạo xác ướp và có ý định làm như vậy. Là người trong ngành, cả hai cùng gật đầu đồng tình. Bua sau đó vô tình liếc mắt nhìn về phía chiếc hộp sọ đã được tái tạo khuôn mặt. Cô đã liên hệ với Panuat hỏi về người gửi xác ướp chưa? Bua như chợt nhớ ra, hỏi. Đã liên hệ rồi, ông ta nói sẽ tra cứu hồ sơ mua bán. Tôi đang chờ tin tức. Ôi trời, chẳng có gì cả. Trưởng phòng thí nghiệm Busaya thở dài, đầu mối nào cũng bị chặn, thật là khiến người ta đau đầu mà. Thì đi tìm mấu chốt thôi. Phinia nói, nếu Panuat đã hợp tác thế này, chắc chắn ông ta thực sự không biết gì. Ông ta có lẽ chỉ nhận và bán đi mà không kiểm tra kỹ. Có thể ông ta sẽ sớm bị triệu tập hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự thôi. Cô có nghĩ thi thể tìm thấy trong kho của Panuat và hộp sọ của Wizarud, cách làm hoặc thủ phạm có thể là cùng một người không? Rất có khả năng, nếu xét về tình hình hiện tại, chẳng ai cùng một lúc làm những việc giống nhau theo cách hiếm gặp thế này. Và chúng ta đã biết, người này là dân trong ngành, đang bắt chước kỹ thuật bảo quản cổ xưa. Nếu đúng là vậy, thì chúng ta cần phải kiểm tra thi thể đó ngay, Phinia. Có thể thi thể đó chính là mấu chốt mà chúng ta đang tìm kiếm đấy. Chương 38, thủ phạm lộ diện. Những chiếc kim nhỏ màu trắng có chữ cái C được đặt tại điểm nối giữa xương trán và xương mũi. Sáng hôm qua, xác ướp từ kho của Panuat đã được chuyển đến đây, và giờ Bua đang bắt đầu công việc của mình, chính là đánh dấu các vị trí trên hộp sọ để chụp ảnh và tiến hành tái tạo khuôn mặt 2D. Cô chỉ có thể thầm cầu nguyện trong lòng, hy vọng cảnh sát sẽ có thể xác định được danh tính của thi thể vô danh này, để biết được người này rốt cuộc là ai. Mỗi lần cắm một chiếc kim nhỏ màu trắng xuống, cô lại thở dài không thôi, cầu mong sẽ không có thêm bất kỳ một thi thể nào nữa. Phinia đang quay lưng về phía Bua, cẩn thận kiểm tra các mẩu xương vừa được lấy từ kho của Panuat, để xem liệu có dấu hiệu bất thường nào hay không. Bua hiểu rằng tâm trạng của Phinia cũng nặng nề như cô, chỉ khi nào kẻ sát nhân bị bắt giữ, thì họ mới có thể yên giấc. Trong khi đó, các viên cảnh sát điều tra vẫn đang gấp rút thẩm vấn Panuat xem liệu còn có ai khác liên quan đến vụ việc này không. Nhưng đúng như Phinia dự đoán ban đầu, rằng Panuat dường như hoàn toàn không biết gì, nếu không, ông ta đã không đưa Phinia đến xem thi thể ngay từ đầu. Tuy nhiên, điều khiến cô ấy bất ngờ chính là, khi Panuat cố gắng truy tìm người gửi xác ướp đến, thì phát hiện ra đó chính là Wizarud, chủ nhân chiếc hộp sọ bí ẩn tại hiện trường vụ tai nạn máy bay.
Hy vọng duy nhất giờ đây là xác định được danh tính của xác ướp thứ hai, thi thể mà Bua đang tái tạo khuôn mặt. Có lẽ, khuôn mặt này sẽ dẫn đến kẻ đứng sau toàn bộ vụ việc. Phinia bước ra khỏi máy ảnh, trong khi Bua đẩy gọng kính lên, cúi xuống nhìn qua ống kính và bắt đầu bấm máy. Họ gần như làm việc không ngừng nghỉ cả ngày lẫn đêm, quyết tâm tìm ra kẻ sát nhân. Tôi đã liên hệ với một trường đại học ở Nam Phi dựa trên bức thư tìm thấy trong phòng của Whisserud. Bua bình tĩnh nói, họ bảo anh ta không đến, cũng không gửi bất kỳ thông báo nào. Đúng là rắc rối to rồi. Phinia đáp, vậy còn tổ chức nghiên cứu mà anh ta làm việc thì sao? Tôi cũng đã gọi, họ nói họ nghĩ anh ta đi nghiên cứu thực địa nên không liên lạc được. Họ đã thử liên lạc vài lần nhưng đều không có bất kỳ phản hồi nào. Vậy là không ai báo cảnh sát, mọi người đều nghĩ anh ta chỉ đang đi đâu đó thôi thật sao trời. Phinia thở dài, điều này có nghĩa là anh ta có thể đã mất tích ngay trước ngày chuẩn bị xuất ngoại. Theo báo cáo đăng ký, chuyện này xảy ra cách đây đã khoảng 3 năm. Người trong nước thì nghĩ anh ta đã ra nước ngoài, còn người ngoài nước thì nghĩ anh ta chưa xuất ngoại, vì vậy mới không ai phát hiện. Thời điểm đó có lẽ chính là lúc anh ta qua đời. Bua phỏng đoán, sau đó, thi thể của anh ta bị ai đó xử lý, và bây giờ mọi chuyện mới bị phát hiện. Vậy thì, kẻ mà chúng ta đang truy tìm cũng chính là kẻ đứng sau tất cả những chuyện này. Phinia nói rồi thấy Bua gật đầu, sau đó tiếp tục công việc của mình phía sau máy ảnh. Cô có còn nhớ Phang từng đề cập có thể là người trong nội bộ chúng ta không? Bua hỏi, có thể đúng là người trong ngành, giống như Phang nói. Người bình thường sẽ không thể làm được chuyện này, trừ phi có lợi ích hoặc mục đích cụ thể nào đó. Phinia trả lời, à mà, bạn tôi vừa gửi bản dịch của cuộn giấy cói mà chúng ta tìm thấy đấy. Nó thế nào? Là thật, Phinia trả lời. Tại sao một cuộn giấy thật và một xác ướp gần như giống hệt nguyên bản lại xuất hiện cùng nhau kia chứ? Không rõ nữa, nhưng chắc chắn rằng, hai thứ này ban đầu đã khiến chúng ta đi sai hướng. Phinia sau đó cười nhạt, nói, ban đầu chúng ta còn nghĩ, hoặc là đem đi bán đấu giá, hoặc là bị ai đó sưu tầm. Lần này, Bua gật đầu đồng tình. Hy vọng cảnh sát có thể xác định danh tính thi thể vô danh này. Nếu không, tôi thực sự không biết nên điều tra tiếp như thế nào. Mọi manh mối đều đứt đoạn ở Whisserud, anh ta là mắt xích quan trọng, nhưng anh ta không còn nữa. Chúng ta cũng không tìm ra ai là người đã chỉ dẫn anh ta đến chỗ Pichai, mà Pichai thì đã chết trong vụ tai nạn máy bay rồi. Cảnh sát đi hỏi Phi Phát cũng không hỏi được gì, vì anh ta chỉ vừa tiếp quản công việc của anh trai mình. Ít nhất thì, chúng ta đã cố gắng làm hết sức rồi, Bua à. Phinia nhìn Bua, trao cho Bua ánh mắt động viên. À mà, có thể hẹn gặp giáo sư Rames không? Tôi muốn ông ấy xem qua nội dung trên cuộn giấy cói đó, xem có thể giúp chúng ta thu hẹp phạm vi không? Có thể ông ấy biết điều gì đó cũng nên. Chúng ta phải tận dụng mọi thông tin sẵn có. Rõ rồi, sếp, Bua khẽ gật đầu, sau đó quay lại tiếp tục xử lý phần công việc mình đảm nhiệm. Lúc này, Phinia cũng quay trở lại với bộ xương vừa được mang đến từ kho của Panuat, phần hộp sọ đã được đặt trên một giá đỡ, và Bua đang chuẩn bị chụp ảnh. Xương ống chân bên trái có dấu hiệu bị gãy, được cho là bị thương khá lâu trước khi mất vì xương đã lành lại. Ngoài ra, các phần xương khác không có dấu hiệu bất thường hay tổn hại nào. Dựa vào bộ xương, vẫn chưa thể xác định được nguyên nhân tử vong. Phinia tổng kết lại, buổi chiều máy X quang có trống, chúng ta có thể đem đi quét thử xem. Bua quay lại nói với Phinia, chúng ta cần tính toán tuổi tại thời điểm tử vong trước, sau đó tôi sẽ đưa dữ liệu này vào biến số trong quá trình tái tạo khuôn mặt, làm xong trong một lần luôn. Thống nhất vậy đi, Bua nói. Phinia gật đầu đồng ý, rồi phía sau vang lên tiếng chụp liên tục từ máy ảnh. Khoảng 10 phút nữa tôi phải đứng lớp rồi, cô mang mẫu da này qua nhờ Phang kiểm tra giúp đi. Có thể nó cũng đã được xử lý bằng loại nhựa thông tương tự đấy. Phinia vừa nói vừa nhìn về phía cô nàng tiến sĩ yêu dấu của mình. Bua lúc này đang cẩn thận đặt một chiếc đinh đánh dấu vào một vị trí cụ thể. Cô nghĩ vụ này sẽ tốn nhiều thời gian không? Có lẽ sẽ nhanh hơn lần trước, vì lần này chúng ta đã xác định được chủng tộc rồi. Bua giải thích, chủ yếu là khi xây dựng cơ bắp sẽ tốn thời gian hơn một chút thôi. Nếu không có cô, tôi thật sự không biết phải làm sao, Bua à. Câu nói này khiến Bua nheo mắt nhìn Phinia một cái. Đừng có bày đặt giả bộ tình cảm với tôi, Bua đáp lại với giọng trêu chọc. Người ta nghiêm túc mà, Phinia khẳng định, tiến sĩ Bua của chúng ta không chỉ giỏi mỗi việc ngủ đâu. Phinia nhận thấy trong ánh mắt của Bua ánh lên một tia sáng, nhưng Bua không nói gì thêm, chỉ quay đầu lại tiếp tục công việc dang dở của mình. Tuy nhiên, không lâu sau đó, cô ấy cảm thấy Bua bước đến đứng bên cạnh mình, khiến cô ấy không khỏi len lén nhìn. Đó cũng chính là lý do tại sao tôi luôn tin tưởng cô hơn bất kỳ ai. Phinia nhìn thẳng vào người trước mặt, hạ giọng thì thầm bên tai, Bua, tôi thực sự rất tự hào về cô, cũng rất vui vì đã được gặp cô. Phinia, giọng nói của người đối diện run run, phản ánh đúng tâm trạng của cô nàng lúc này. Thôi, tôi phải đi rồi, lên lớp đây. Phinia mỉm cười tạm biệt, sau đó bước ra khỏi phòng thí nghiệm, để lại một nữ trưởng phòng thí nghiệm đứng tại chỗ, khóe mắt có chút ướt lệ. Chiều hôm đó, hai người đúng giờ có mặt tại tầng làm việc của giáo sư Rames, sau đó tiến đến quầy tiếp tân hỏi thông tin về việc gặp mặt. Chiều nay, giáo sư Rames có lẽ đang ở phòng thí nghiệm. Người phụ nữ ở quầy tiếp tân nói, nếu không có trong văn phòng, các cô có thể lên phòng thí nghiệm ở tầng 3 để tìm. Cảm ơn cô rất nhiều, Phinia đáp lời, rồi bước về phía cầu thang. Tôi sẽ đến văn phòng của ông ấy trước, Phinia nói, còn cô lên phòng thí nghiệm đi, nếu không tìm được thì gọi cho tôi. Bua gật đầu đồng ý rồi quay người rời đi. Không lâu sau đó, Bua dừng lại trước cửa phòng thí nghiệm. Đó là một căn phòng với hai cánh cửa kính, trên cửa có rèm che ánh sáng. Cô gõ cửa vài lần nhưng không nghe thấy phản hồi, liền quyết định tự mình vào kiểm tra. Bên trong phòng sáng rực, đây là lần đầu tiên Bua bước vào nơi này, không khác phòng thí nghiệm của cô là mấy. Các loại thiết bị và dụng cụ được sắp xếp trên sàn, trong tủ hoặc trên nóc tủ. Những bức tường trắng tạo nên cảm giác sạch sẽ và tươi mới. Cô nhìn thấy giáo sư Rames đang mặc áo blue trắng dài, bận rộn chuẩn bị dụng cụ. Rõ ràng ông ấy không nghe thấy tiếng gõ cửa của cô vừa rồi. Giáo sư Rames, chào thầy, em không làm phiền thầy chứ ạ? Bua cất lời, chắp tay cúi chào như thường lệ. Rames quay lại, mỉm cười, đáp, chào em, Bua. Rames lịch sự trả lời trong lúc đang bận rộn sắp xếp đồ đạc. Chờ tôi một lát, để tôi dọn dẹp mấy thứ này đã.
Sau đó, Rames quay lại cất một bình hóa chất vào trong tủ, rồi nói thêm cứ tự nhiên nhé. Ông ấy vẫn quay lưng về phía Bua. Tiến sĩ Phinia nói cô ấy có thứ gì đó muốn tôi xem qua. Phinia sắp đến rồi à? Bua đáp một cách bình tĩnh, trong khi tò mò nhìn quanh căn phòng. Bất cứ khi nào đến một nơi mới, Bua luôn cảm thấy phấn khích, đặc biệt là khi bước vào phòng thí nghiệm của các tổ chức khác. Những mẫu vật và thiết bị đa dạng trong phòng khiến cô vừa thích thú vừa kinh ngạc. Ánh mắt cô dừng lại ở một chiếc tủ kính đựng chất lỏng màu trắng, làm cô phải nheo mắt nhìn kỹ hơn thông qua cặp kính, đồng thời nhíu mày. Lúc này, Rames vừa bước vào một căn phòng khác, nơi dùng để lưu trữ tài liệu và vật dụng cần thiết như găng tay và khẩu trang. Nhân cơ hội này, Bua tiếp tục quan sát xung quanh. Phòng thí nghiệm này không khác gì nhiều so với nơi cô phụ trách. Nhưng quang cảnh hiện tại lại khiến cô nghĩ đến vài điều. Những thiết bị và sự chuyên nghiệp ở đây càng làm suy đoán trong tâm trí cô rõ ràng hơn. Rames quay lại, mang theo một hộp găng tay cao su và một bình màu nâu có dung tích 5 lít chứa dung dịch phân nửa bình. Tay ông vẫn nhanh chóng sắp xếp đồ đạc trong khi mỉm cười nói với Bua. Mời em ngồi, kiên nhẫn đợi tôi thêm 5 phút nữa nhé. Rames lịch sự nói, đồng thời ra hiệu mời Bua ngồi xuống chiếc ghế cao. Bua khẽ gật đầu, ánh mắt sau cặp kính tiếp tục lướt qua căn phòng. Cô biết rõ ở đất nước này hiếm có ai điên rồ đến mức thực sự chế tạo xác ướp. Đây chắc chắn là một hành động đòi hỏi trình độ chuyên môn cao, hoặc để sản xuất bùa chú bán kiếm lời, hoặc nhằm phục vụ một thí nghiệm nào đó. Và nơi này có đủ mọi loại thiết bị để thực hiện việc đó. Ở góc phòng, có một tủ kính lớn hình vuông đủ để chứa một cơ thể người. Bên trong chất đầy một loại vật liệu màu trắng giống như muối, vượt quá nửa tủ. Bên cạnh là một thiết bị tia cực tím UV, có thể tạo ra 3 loại tia, UVA, UVB và UVC. Công nghệ này thường được dùng để khử trùng, nhưng nó cũng cung cấp một yếu tố môi trường quan trọng, chính là mô phỏng nhiệt năng từ ánh sáng mặt trời. Điều này cũng đóng vai trò then chốt trong việc bảo quản thi thể thời cổ đại. Bằng cách phủ cát hoặc muối lên cơ thể và phơi nắng trong ít nhất 40 ngày. Tuy nhiên, điều khiến Bua bối rối nhất chính là hàng chục chiếc lọ thủy tinh trong suốt được xếp gọn gàng trong một tủ kính. Bên trong mỗi lọ là chất lỏng có màu từ vàng nhạt đến hổ phách. Ánh mắt cô quét qua những chiếc lọ này, cho đến khi dừng lại ở một hộp đựng nguyên vẹn hộp sọ của một con tinh tinh, với bộ răng sắc nhọn như đang nhe nanh về phía cô. Hộp sọ được đặt trên một giá đỡ, rất giống với loại cô dùng để cố định hộp sọ trong các thí nghiệm. Hộp sọ này đã được xử lý, hơn hết, nó đã ngả sang màu đen, rõ ràng là được bảo quản trong khoảng thời gian dài, và nó rất giống với hộp sọ được tìm thấy tại hiện trường vụ tai nạn máy bay. Đây có thể là mẫu vật thí nghiệm đầu tiên. Theo quy trình thông thường, thí nghiệm thường được thực hiện trên động vật trước khi áp dụng lên con người. Càng quan sát, Bua càng cảm thấy bất an. Công việc xử lý chuyên nghiệp này chỉ có thể được thực hiện bởi người có am hiểu chuyên sâu về lĩnh vực này. Những lời nói từ cuộc đối thoại vài ngày trước bất chợt vang lên trong tâm trí Bua. Thì ra là ông. Bua, em đang nói gì vậy? Rames quay người lại hỏi. Chính là ông. Bua lặp lại, giọng chắc nịch, chữ viết tay cũng là của ông. Tôi không hiểu em đang nói gì. Đừng chối cãi nữa, giáo sư. Ông phải biết tôi đang nói gì chứ. Bua cất giọng cương quyết. Nếu không thừa nhận, chúng tôi sẽ mời cảnh sát đến để kiểm tra. Rames nhìn chằm chằm vào cô gái đứng trước mặt, ánh mắt ông ta thay đổi rõ rệt. Đó là một ánh mắt lạnh lùng, vô cùng đáng sợ, hoàn toàn khác xa hình tượng giáo sư mà Bua từng biết. Ông ta chậm rãi rời khỏi tủ hóa chất, ánh mắt không rời khỏi Bua, khóe môi nhếch lên tạo thành một nụ cười quái dị. Bua hoàn toàn tin chắc, người đàn ông trước mặt cô đủ khả năng làm những chuyện khủng khiếp mà cô đang suy đoán. Chính là bảo quản thi thể con người bằng một loạt các phương pháp nhằm phục vụ cho mục đích nào đó chưa được tiết lộ. Tại sao ông lại làm vậy? Cô thông minh thật đấy, tiến sĩ Bua. Hắn ta lạnh lùng tán thưởng, nhưng thanh âm không có chút nào gọi là khen ngợi. Chỉ cần liếc sơ qua thôi mà cũng đoán ra được, tôi cứ nghĩ sẽ không một ai phát hiện. Có lẽ Wizarud muốn chúng tôi tìm thấy anh ấy. Bua mập mờ trả lời, mắt vẫn nhìn chằm chằm vào hắn để đề phòng nếu hắn ta bất kỳ hành động bất chợt nào. Hóa ra, hộp sọ đó đã bị cô phát hiện. Đúng vậy, Bua đáp. Tôi còn cử người đi tiêu hủy chứng cứ, vậy mà chúng nó lại làm hỏng hết mọi chuyện. Hắn ta nói tiếp, giọng pha chút tức giận. Không ngờ dù thi thể không bị đốt cháy hoàn toàn, phần hộp sọ còn lại vẫn đủ để lần đến. Trong lĩnh vực này, người có chuyên môn và làm việc tỉ mỉ như ông không nhiều. Bua nói, cô nhận thấy Rames đang từng bước rời khỏi nơi làm thí nghiệm, ánh mắt hắn ta vẫn không rời khỏi cô. Cô vừa đối thoại vừa kín đáo tìm kiếm xung quanh, hy vọng tìm được vật gì có thể dùng để tự vệ. Đồng thời suy tính những phản ứng tiềm tàng của hắn mà tìm cách đối phó. Hộp sọ tinh tinh đó là đối tượng thí nghiệm đầu tiên của ông, phải không? Bua chỉ vào hộp sọ nói. Đúng vậy, cô đoán không sai. Hắn ta thẳng thắn thừa nhận, khuôn mặt vẽ lên nụ cười tự hào, như thể đang chờ nhận lời khen từ Bua. Tại sao ông lại làm vậy? Cô không nghĩ đây là một bước tiến khoa học sao, tiến sĩ Bua? Hắn ta hỏi, khiến Bua không chắc mình có đồng tình hay không. Tôi chỉ nghĩ đó là một cái cớ vô liêm sỉ, nhằm vượt qua ranh giới đạo đức để thực hiện những điều xấu xa mà thôi. Khoa học luôn là như vậy, Rames cứng rắn đáp trả, đôi khi, cần phải có người hy sinh. Dù ông có nói gì đi nữa, thì người hy sinh đó cũng không phải là ông. Ông đâu có chết, là hai đứa chúng nó đáng phải chết. Giọng nói êm dịu của hắn đột ngột trở nên sắc nhọn. Chúng nói quá nhiều, hãy dừng lại đi, giáo sư, ông không thể trốn thoát đâu. Vậy thì sao ta không thử xem? Vừa dứt lời, hắn ta bất ngờ bỏ chạy, vừa ngay khi hắn định chạy qua, Bua liền nhanh tay đẩy đổ chiếc xe đầy thí nghiệm bên cạnh, khiến hắn ta loạng choạng ngã vào tủ đựng đồ. Các dụng cụ trên xe đẩy rơi xuống sàn, phát ra tiếng động lớn. Âm thanh lớn đến mức khiến Phinia, người đang trên đường đến, khi nghe thấy tiếng động bất thường liền lập tức tăng tốc chạy vụt đi. Trong khi Rames loạng choạng đứng dậy, một lần nữa cố gắng trốn thoát, thì Bua đã nhanh tay hơn khi cầm lấy một bình hóa chất ném thẳng về phía hắn ta, sau đó lại nhặt lấy các dụng cụ rơi dưới đất mà ném. Một chiếc búa rơi trúng lưng hắn, khiến hắn đau đớn khựng lại. Lần này, hắn ta quay người, khuôn mặt đỏ bừng vì giận dữ, rồi lao thẳng về phía Bua. Ngay khi hắn giơ nắm đấm định đánh Bua, Phinia bất ngờ xuất hiện từ phía sau, tung một cú đá mạnh vào lưng hắn ta. Đừng hòng làm hại cô ấy, tên khốn. Giọng Phinia lạnh lùng, cô ấy nhanh chóng tiến đến, nắm chặt lấy cổ áo hắn, từng đợt đấm mạnh vào mặt trái hắn ta.
Cảm giác đau rát từ cú đấm truyền lên cánh tay, nhưng cô ấy vẫn không chút dừng lại. Khi hắn cố gắng đứng dậy lần nữa, Phinia lập tức lao vào, cả hai cùng ngã xuống đất, vật lộn. Rames vùng vẫy, dùng chân đá mạnh vào bụng Phinia, khiến cô ấy bị hất văng ra xa. Hắn chống tay xuống đất, cố đứng dậy dù cơn đau từ cú đấm trước đó vẫn còn nhói. Vừa ổn định được tư thế, hắn lại bị một cú đấm khác từ Phinia giáng thẳng vào mặt phải, khiến hắn ta ngã bật vào tường. Lại điều chỉnh tư thế, chuẩn bị phản công, bởi hắn ta biết bản thân sẽ không dễ dàng thoát thân. Đầu hàng đi, ông không trốn thoát được đâu. Phinia vừa dứt lời, bàn tay hắn đã vung đến tát mạnh vào mặt cô ấy, đến mức để lại vệt đỏ máu trên khóe môi. Nói chuyện tử tế mà không nghe đúng không? Phinia giận dữ lao vào hắn ta, đè hắn ta xuống đất, sau đó ngồi lên người hắn. Liên tục tung nhiều cú đấm cho đến khi bàn tay cô ấy bắt đầu tê cứng đi. Hắn sau đó dùng chân đạp mạnh vào sườn phải của Phinia, khiến cô ấy mất thăng bằng ngã xuống sàn. Thấy vậy, hắn liền lật ngược tình thế, đè cô ấy xuống, sau đó tung nhiều cú đấm vào mặt cô ấy. Hai người vật lộn một lúc, tầm nhìn của Phinia dần trở nên mờ nhòe, cho đến khi cô ấy nhìn thấy cơ thể hắn ta bị một lực mạnh đá văng ra xa. Cô ấy đoán đó là cú đá của Bua, bởi vì ngay sau đó, Bua đã lập tức lao đến chỗ cô ấy. Nhân viên bảo vệ nghe thấy tiếng động đã kịp thời có mặt, nhanh chóng khống chế Rames. Phin, không sao chứ? Bua hoảng loạn hỏi, cố đỡ Phinia ngồi dậy. Thấy khóe miệng cô ấy rỉ máu, Bua lại càng thêm lo lắng, trong khi Rames đã bị bảo vệ áp giải đưa đi. Choáng một chút, Phinia ngắn gọn trả lời, giọng khàn đi vì cơn đau. Xung quanh, mọi người cũng bắt đầu tụ tập lại. Có đứng dậy được không? Để tôi ngồi một lát đã. Phinia dựa lưng vào tường, nhấc tay áo lau đi vết máu trên khóe môi. Nửa tiếng sau, cảnh sát đã có mặt tại hiện trường cùng đội pháp y. Rames bị đưa về đồn thẩm vấn ngay lập tức, trong khi Bua và Phinia ở lại chờ xe cứu thương đến xử lý vết thương. Đội pháp y đã thu thập toàn bộ chứng cứ, trong đó gây sốc nhất là phát hiện tủ kính đầy muối kia. Nếu không bắt được Rames kịp thời, có lẽ sẽ còn có thêm nạn nhân bị nhốt vào trong đó. Hôm nay Phin cảm thấy sao rồi? Chiều ngày hôm sau, Bua bước vào phòng, hỏi thăm với ánh mắt đầy vẻ quan tâm và lo lắng. Cô nhất quyết buộc Phinia phải ở nhà nghỉ một ngày để hồi phục vết thương. Quay mặt lại để em xem vết thương. Bua vừa nói vừa ngồi xuống bên cạnh, còn Phinia thì ngoan ngoãn xoay người để Bua kiểm tra. Cảm thấy sao rồi? Đau. Phinia khẽ đáp, nét mặt thoáng chút nhăn nhó vì cơn đau. Bua nhìn Phinia với ánh mắt vừa thương vừa xót, đôi môi của Phinia bị sưng đỏ, bên má trái vẫn còn dấu bầm rõ rệt. Hôm nay đã ăn gì chưa? Ăn một chút rồi, mà đau quá không ăn nổi nữa. Phinia cười khổ, xem ra mấy ngày tới không thể nói chuyện nhiều với Bua rồi. Vậy mà vẫn còn đùa cho được, Bua nói, rồi đứng dậy bước vào phòng, lát sau quay lại với một chai nước suối, nước ấm và các dụng cụ sát trùng. Kết quả cuộc họp với cảnh sát thế nào rồi? Phinia dựa lưng vào ghế sofa hỏi. Tội giết người có chủ đích và giấu xác. Bua trả lời, thật sao? Thật. Bua gật đầu, không liên quan gì nhiều đến buôn bán cổ vật. Mặc dù có dính dáng, nhưng nó không phải điểm mấu chốt. Bua tiếp tục giải thích những gì cảnh sát đã nói trong cuộc thẩm vấn vài giờ trước, rằng Rames đã thừa nhận tội lỗi của mình. Xác ướp mà Phin tìm thấy trong kho của Panuat, thực chất là bạn trai cũ của Rames. Sau khi chia tay, người này còn cố tống tiền hắn. Hiện tại, cảnh sát đang kiểm tra phòng thí nghiệm của hắn, nơi đó có thể là hiện trường vụ án hoặc nơi giấu xác, các dụng cụ thì không thiếu gì. Hóa ra là vậy, sau đó thì sao? Bạn trai cũng định quay lại tống tiền, đe dọa sẽ tiết lộ bí mật của hắn. Bí mật gì? Rames nghiện chế tạo xác ướp và có xu hướng bạo lực. Bua giải thích, hai người cãi vã, tranh cãi leo thang, Rames bóp nghẹt ông ta đến chết. Sau đó, hắn tìm một người bạn mới thân thiết là Wizarud để xử lý xác, biến nó thành xác ướp rồi để Wizarud đem đến chỗ Panuat. Nói dối rằng đó là hàng giả, dù có bị phát hiện, Wizarud cũng sẽ đứng ra nhận trách nhiệm. Con người đúng là luôn có thể nghĩ ra được cách thông minh như vậy. Phinia nói, khuôn mặt ẩn hiện vẻ bất lực, giết người, giấu xác, xử lý xác, rồi bán lại. Đó không phải thông minh, mà là độc ác, Bua nói. Phinia không đáp mà chỉ gật đầu đồng tình, khẽ mỉm cười. Rames tâm lý không bình thường. Sao em lại nghĩ vậy? Khi hắn thú nhận với em trong phòng thí nghiệm, hắn không hề có chút hối hận nào, dường như hắn bị ám ảnh bởi việc đó. Bua giải thích, thậm chí hắn còn nói, sự tiến bộ của khoa học luôn cần có người hy sinh. Đúng là nhảm nhí, Phinia thở dài, nhưng hắn không chỉ nói, mà còn thực sự làm. Thật đáng sợ khi trong lĩnh vực của chúng ta lại có loại người như vậy. Bua cảm thán. Vậy tại sao cuối cùng Wizarud lại có kết cục tương tự như thế? Phinia tiếp tục hỏi, anh ta muốn chạy trốn. Bua bình tĩnh trả lời, anh ta lo sợ rằng một ngày nào đó mọi chuyện bị bại lộ, bản thân anh ta sẽ là người chịu trận đầu tiên. Vậy nên anh ta mới đề xuất đi thực địa ở nơi khác đó à? Phinia nói khi nhớ lại lá thư xin đi công tác mà cô ấy từng cùng Bua tìm thấy trong phòng của Wizarud. Đúng vậy, định bỏ trốn ra nước ngoài. Vì vậy, Rames mới quyết định giết người diệt khẩu, vì ai mà biết được sau này anh ta có thể quay lại tố giác hắn. Vậy, Wizarud đã chết như thế nào? Hàm dưới bị búa đập vào, chết ngay tại chỗ. Sau đó thi thể bị phân xác. Bua trả lời, quả nhiên. Phinia gật đầu, dấu vết nứt ở xương hàm dưới lan tỏa, trông giống như bị vật cùn đập mạnh làm biến dạng. Cảnh sát đang tìm hung khí, đồng thời điều tra vị trí các phần còn lại của thi thể. Phin đoán hắn đã xử lý thi thể theo từng giai đoạn. Phinia đưa ra ý kiến, một mình làm hết những việc đó không hề dễ dàng. Và rồi hộp sọ của Wizarud lại xuất hiện trong tay Pichai. Bua bổ sung thêm, nhưng không biết bằng cách nào nó đến được tay ông ta, bởi Pichai đã chết và không thể cung cấp thêm manh mối. Họ có thể quen biết nhau từ trước rồi. Phinia nói, Pichai có thể đã nhận hộp sọ từ Rames mà không biết gì, giống như Panuat, thậm chí còn nghĩ rằng đó là đồ giả. Bua gật đầu, rồi nói, cũng rất có khả năng. Cảnh sát cho biết Phi Phát nói rằng anh trai anh ta từng định nhờ một chuyên gia Ai Cập cổ đại xác định niên đại của hộp sọ này, có lẽ định đấu giá nó cùng với cuộn giấy papyrus kia. Đúng là một tay buôn chính hiệu nhỉ. Phinia cười nhạt, ngày mai em định đến chỗ Rames một chuyến, có thể sẽ tìm thấy các phần thi thể khác của Wizarud.
Bua nói thêm, cảnh sát đã điều tra sơ bộ, phát hiện có vài bộ xương chó mèo bị chôn ở đó. Ngày mai họ định tiếp tục đào, có lẽ em sẽ đến hỗ trợ. Có thể ban đầu người tố giác chỉ muốn vạch trần hành vi ngược đãi động vật của hắn thôi. Phinia phân tích, cũng rất có thể, Bua đồng tình, bởi vì em có thấy hộp sọ tinh tinh đã được xử lý hóa học trong phòng thí nghiệm của hắn, sau đó nhất thời mới phát hiện chính là do hắn gây ra. Nguyên nhân vụ tai nạn máy bay đã được làm rõ chưa? Dựa trên dữ liệu từ hộp đen, cục hàng không suy đoán rằng đã xảy ra một cuộc ẩu đả trên máy bay, thậm chí có sử dụng vũ khí. Bua trả lời, nhưng nguyên nhân của cuộc ẩu đả hiện vẫn chưa rõ. Trên thân máy bay có một vết đạn, nằm ở bên hông, phi công thì bị bắn chết. Trùng khớp với những giả thiết chúng ta đưa ra trước đó. Tuy nhiên, do chưa tìm thấy hung khí, vẫn chưa thể xác định được loại súng được sử dụng. Hiện tại, công ty khai thác chuyến bay này đã bị đình chỉ hoạt động. Đồng thời phải bồi thường cho gia đình các nạn nhân và không được tham gia bất kỳ hoạt động nào liên quan đến hàng không nữa. Công việc liên quan đến vụ tai nạn máy bay, chúng ta còn gì chưa hoàn thành không? Còn 3 thi thể nạn nhân nữa cần bàn giao cho cảnh sát. Bua trả lời, cuối cùng cũng sắp kết thúc rồi. Phinia thở phào nhẹ nhõm, mệt mỏi nhắm mắt lại, từ một vụ tai nạn máy bay lại biến thành một vụ án mạng. Nếu không có vụ tai nạn, có lẽ Rames đã nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật, và cái sọ kia chắc đã bị mang ra nước ngoài rồi. Một khi cái sọ rời khỏi đây, sẽ không bao giờ có thể xác định danh tính được nữa, và Pichai cũng sẽ bị vạ lây. Có lẽ là lời nguyền xác ướp mà em từng đề cập trước đây chăng? Bua cười đùa, sau đó im lặng một lát nhìn Phin, ôn nhu hỏi, Phin có muốn tắm hay lau người một chút không? Đau ở đây này, em xem đi. Nói rồi Phinia đưa đôi môi sưng đỏ về phía Bua, nhẹ nhàng than thở. Đau lắm sao? Ngày mai sẽ đỡ hơn thôi. Bua nhẹ nhàng nói, rồi cúi đầu hôn nhẹ lên khóe môi Phinia, ngay cạnh vết thương. Mau chóng hồi phục nhé. Còn bên này nữa, người đối diện nũng nịu yêu cầu, được không? Đúng là, được đà lấn tới, mà. Dù nói vậy, nhưng Bua không từ chối mà hôn thêm một cái nữa để thỏa mãn đối phương. Phin có đói không? Không cần đâu, miệng đau, ăn không được, em đi làm việc của mình đi. Phinia trả lời, nhíu mày cố chịu đựng cơn đau. Nếu em chỉ muốn ở đây thì sao? Câu hỏi này khiến Phinia mở to đôi mắt, cố mỉm cười, nhưng trông rất gượng gạo, cũng chính bởi vì cơn đau nhói ở khóe miệng. Em nên biết câu trả lời rồi chứ? Phinia, cảm ơn Phin, một lần nữa đã cứu em khỏi Rames khi hắn đang cố tấn công em. Đừng nói cảm ơn nữa, sâu nhỏ lười biếng à. Nói rồi cô ấy đưa tay khẽ vuốt tóc đối phương, em đi nấu giúp Phin một bát cháo nhé. Được rồi, Bua đồng ý, nhanh chóng đứng dậy, tiện tay vén vài sợi tóc rối của Phinia ra sau tai, sau đó cúi xuống đặt một nụ hôn thật khẽ lên vầng trán người ấy. Ăn nhiều vào và uống thuốc đúng giờ sẽ mau chóng hồi phục thôi. Đợi Phin khỏe hẳn rồi, em sẽ đáp ứng mọi mong ước của Phin nhé. Thật sao, Bua? Đôi mắt Phinia lập tức sáng lên như trẻ con sắp được quà. Bua không trả lời, chỉ mỉm cười nhìn khuôn mặt bầm tím của Phinia, đến khi cảm nhận hai má đang nóng dần lên mới xoay người rời đi. Em hứa rồi đấy nhé. Phinia vui vẻ nói. Rồi, Bua đáp, Phin nhất định sẽ khỏi nhanh thôi. Phin có nhận được email tổng kết vụ tai nạn máy bay của cảnh sát mà em vừa gửi chưa? Bua hỏi khi nhìn thấy Phinia đang đi dọc hành lang tầng 5 đến văn phòng. Nhận được rồi, Phinia giơ điện thoại lên cho Bua xem, nhưng chưa kịp đọc, vừa bàn chuyện tốt nghiệp với sinh viên thôi. Lại có sinh viên tốt nghiệp à? Có một người tháng sau sẽ tốt nghiệp, Phinia trả lời, mà, cảnh sát nói thế nào rồi? Vừa hỏi, Phinia vừa đi đến cửa văn phòng của mình, còn Bua thì trên tay cầm theo một chồng tài liệu, Phinia ân cần giúp Bua mở cửa. Kết luận là có xảy ra xung đột trên máy bay, Bua ngồi xuống, đặt chồng tài liệu trên bàn, nghe thấy 2 tiếng súng, họ suy đoán rằng đó là do vệ sĩ của một hành khách, cũng là một doanh nhân, nổ súng. Sau đó, máy bay rơi xuống đất, phát nổ và bốc cháy. Xem ra công ty khai thác chuyến bay này gặp phải vận xui lớn rồi. Cũng không còn cách nào khác, kiểm tra an ninh không nghiêm ngặt. Bua bình luận, chỉ tìm thấy một lỗ đạn trên thân máy bay, nhưng không phát hiện ra vũ khí. Có thể một viên đạn khác xuyên qua cửa sổ mới không tìm thấy chăng? Cũng có thể, Bua không chắc chắn trả lời, nhưng nếu không tìm thấy thì chắc là vậy rồi, thân máy bay bị hư hỏng dẫn đến rơi, tình hình đại khái là vậy. Hiểu rồi, đã rõ, tiến sĩ Bua. Thế thôi nhé, nói xong, Bua đứng dậy, em phải đi rồi, sinh viên đang cần xuống phòng thí nghiệm. Bua, giọng Phinia bỗng trở nên nghiêm túc, khiến Bua quay lại, nhìn thấy nét mặt đầy nghiêm túc của cô ấy. Chúng ta từng thống nhất là, sau khi mọi chuyện kết thúc, sẽ nghiêm túc nói chuyện với nhau. Câu nói này khiến Bua bất giác né tránh ánh mắt của Phinia, có chút do dự. Em nhớ, Bua trả lời. Em đã sẵn sàng nói về chuyện của chúng ta chưa? Được rồi, Bua khẽ đáp, giọng nói mang theo một chút không chắc chắn. Nhưng ngay sau đó, Bua hít vào một hơi sâu, ưỡn ngực thẳng lưng. Đến bước này, cô biết là không nên tiếp tục lẩn tránh nữa, phải làm rõ tất cả mọi chuyện giữa hai người. Vậy thì, tối nay nhé. Được, Bua kiên định gật đầu. Tối nay vậy, dù có chuyện gì xảy ra, cô cũng chỉ có thể thuận theo tự nhiên. Ngay cả khi cuối cùng, cô không phải là lựa chọn của Phinia. Chương 39, đêm đầu tiên chính thức hát nhẹ. Bua nhận ra bản thân đang đứng trên mép ban công trong căn hộ của mình, trên tầng 15. Hai tay cô nắm chặt lan can ban công, qua cặp kính gọng vuông nhìn về phía xa. Thời gian còn sớm, nhịp sống thành phố vẫn náo nhiệt, và một số người cũng chỉ vừa mới bắt đầu ngày bận rộn của mình. Cô nghe thấy tiếng cửa mở, nhưng không quay lại, vì cô biết là ai đang đến. Phinia vừa tắm xong bước đến bên cạnh cô, dựa người vào lan can ban công. Tối nay, chính là thời điểm mà cả hai đã hẹn để làm rõ hoàn toàn mối quan hệ giữa hai người. Bua có mệt không? Phinia hỏi. Bua nghe thấy câu hỏi nhưng không trả lời ngay, ánh mắt vẫn mải mê nhìn về phía xa xăm. Trong tâm trí cô hiện lên vô số mảnh ký ức, đặc biệt là những kỷ niệm với Phinia, khiến cô không biết phải đối mặt như thế nào. Bua biết rõ tình cảm của mình dành cho Phinia đã vượt xa cái gọi là ranh giới tình bạn. Không chỉ là việc ngủ chung một giường, cũng không đơn thuần là sự hấp dẫn thể xác, càng không phải là cái cớ cô hay viện ra về sức hấp dẫn của cấu trúc sinh lý. Mà chính là tình cảm cô dành cho Phinia đã vượt xa cái mức gọi là thích rồi.
Bởi có lẽ ngay từ đầu cô đã yêu, vì thế nên mọi thứ mới vượt khỏi tầm kiểm soát, phát triển đến mức như hiện tại. Nếu một ngày nào đó Phinia nói cô ấy không cần cô nữa, hoặc yêu cầu cô quên hết những chuyện đã xảy ra đi, thì cô có lẽ cũng sẽ chẳng biết bản thân nên tiếp tục cuộc sống như thế nào. Nhưng nếu tất cả những điều đó xảy ra, thì có thể trách ai cơ chứ? Nếu không phải do sự cố chấp của bản thân, cô vốn dĩ đã không lún sâu đến mức này. Bùa vẫn nhớ rõ đêm đầu tiên đầy cảm xúc giữa họ, khi ấy Phinia từng hỏi liệu cô có muốn dừng lại hay không, nhưng cô lại chọn buông xuôi, rồi để mặc cho Phinia làm điều cô ấy muốn. Kể từ khoảnh khắc đó, cô đã không thể kiểm soát bản thân và quay đầu lại được nữa rồi. Còn sớm mà, nhưng nếu vào ngủ ngay bây giờ, em cũng có thể ngủ được đấy. Phin cũng tin điều đó. Phinia mỉm cười, quay sang nhìn Bua, nói, có biết không rằng, em là một trong những người ngủ giỏi nhất mà Phin từng biết đấy. Vì ngoài việc đó ra thì em còn giỏi việc gì khác nữa đâu chứ. Bua cười tự giễu bản thân. Vậy sao? Phinia tiến đến gần bên, bàn tay phải nhẹ nhàng chạm lên má trái của Bua, ấm áp nói, nhưng em không biết Phin tự hào về em nhiều đến nhường nào sao? Em biết Phin chỉ nói vậy vì để giữ em bên cạnh thôi, Bua lý nhí nói, nhưng em sẽ giả vờ tin Phin. Phin sẽ khiến em tin, cứ chờ xem đi, Bua. Phinia kiên định nói. Phin, Bua đột một ngập ngừng, về chuyện của chúng ta. Em nghe Phin nói trước đã, Bua, hãy nghe thật kỹ nhé. Phinia, Phin nghiêm túc với em. Phinia ngắt lời, không chỉ như Bua nghĩ, kiểu một đứa trẻ sợ mất đi món đồ yêu thích của mình. Cô ấy nhìn Bua tràn đầy tình cảm, đôi mắt long lanh ánh lệ. Nhưng trước tiên, em phải nghe Phin nói đã. Bua khẽ gật đầu, mang theo một chút do dự, bởi vì cô không biết Phinia sẽ nói gì tiếp theo. Cô thấy Phinia hít một hơi thật sâu, nở nụ cười ấm áp, khiến trái tim cô cảm thấy dịu dàng hơn. Phin biết Phin đã nói điều này rồi, nhưng Phin muốn chính thức nói lại một lần nữa. Phin xin lỗi vì tất cả, Bua, vì những chuyện đã làm em tổn thương. Phinia vừa nói vừa nhẹ nhàng vén vài sợi tóc trên khuôn mặt Bua, nhìn biểu cảm nghẹn ngào của Bua, tiếp tục nói. Xin lỗi vì trước đây đã không nhận ra những điều tốt đẹp ở em. Xin lỗi vì đã để lãng phí quá nhiều thời gian giữa chúng ta. Xin lỗi vì ngày xưa thường hay cãi vã và lạnh lùng, thay vì thẳng thắn như ngày hôm nay với em. Xin lỗi vì trước đây chưa bao giờ nói rõ cảm xúc của mình, chỉ mang đến cho em những ấn tượng mơ hồ, khiến em cảm thấy bản thân mình không quan trọng đối với Phin. Thực ra là do em trốn tránh, Bua khẽ lên tiếng, giọng nói nhẹ nhàng nhưng chứa đầy cảm xúc chân thành. Mỗi lần Phin cố gắng nói về vấn đề này, em đều tránh né. Bởi vì em rất sợ, lời nói ấy đi cùng những giọt nước mắt lặng lẽ rơi. Phinia đưa tay lên, ân cần lau nước mắt cho người con gái cô ấy yêu, ánh mắt chan chứa ân tình không nói nên lời. Em có thể thử tin tưởng Phin mà, Bua. Phinia mỉm cười, nụ cười dịu dàng mà Bua hiếm khi được nhìn thấy. Phin hứa sẽ không để em phải chịu tổn thương thêm bất cứ một lần nào nữa. Nói rồi cô ấy nắm lấy tay phải Bua đặt lên ngực trái của mình. Hãy giao trái tim em cho Phin, để nó ở đây nhé. Phin, nếu có ngày nào em muốn dùng sẻng đập Phin, Phin cũng sẵn sàng chịu trận, sẽ không né tránh. Câu nói đó khiến Bua không kìm được mà bật cười, nước mắt hòa lẫn cùng với tiếng cười. Em làm sao nỡ làm vậy với Phin chứ? Nếu Phin đau, em cũng sẽ đau mà, không phải sao? Bua khẽ nói, có lẽ em đã yêu Phin từ lâu, chỉ là bản thân không nhận ra mà thôi. Nếu có lúc nào em cảm thấy bất an hay do dự, hãy nói với Phin ngay, nhé. Đừng chịu đựng một mình. Kể từ đêm hôm đó, Phin đã khiến em không phải nghi ngờ thêm bất cứ một lần nào nữa rồi. Bua mỉm cười. Vậy bây giờ em đã biết lý do Phin trở về là gì chưa? Phinia nhìn vào mắt Bua, hỏi. Là, vì em sao? Ngoài em ra, chẳng có điều gì chân quý hơn đáng để Phin phải ở lại đây cả, Bua à. Phinia khẳng định nói, muốn Bua yên lòng. Em có biết không rằng, Phin đã đầu hàng với em từ rất lâu rồi. Thậm chí khi từ chối công việc ở nước ngoài, Phin còn chẳng hề do dự. Em nghĩ Phin có thể đi đâu được nữa đây? Dù có cách xa hàng nghìn dặm, Phin vẫn sẽ trở về. Cảm ơn, Phinia. Hãy nhớ nhé, đây chính là nơi Phin thuộc về, Bua à. Phinia nhẹ nhàng nắm lấy tay Bua. Phin sẽ không dễ dàng rời đi đâu. Vậy cho nên, hãy yên tâm nhé. Phin không phải một đứa trẻ chỉ biết đòi hỏi, thấy Bua khẽ bật cười, Phinia tinh nghịch nói tiếp. Mà là một cô gái trưởng thành với lòng chiếm hữu cực kỳ cao. Vì thế cho nên, có thể để Phin chiếm hữu em cho riêng mình không? Sao em có thể rời xa Phin được kia chứ? Bua trả lời, rồi nở nụ cười. Có lẽ cũng chỉ có mỗi Phin mới chịu nổi cái tính mê ngủ này của em thôi. Những người khác nếu bị bỏ quên trong tin nhắn vài ngày chắc đã phàn nàn rồi. Nhưng em chưa bao giờ không trả lời tin nhắn của Phin, em có nhận ra không? Có lẽ chỉ là vấn đề về thứ tự ưu tiên thôi. Bua giải thích, người duy nhất em trả lời ngay lập tức là giáo sư, nếu không trả lời sẽ bị mắng. Bua khẽ bật cười, cảm nhận được ngón tay Phinia khẽ chạm vào cằm mình. Giáo sư chắc chắn sẽ không mắng em đâu, vì em là con cưng của bà ấy kia mà. Đừng nói vậy, Phin đâu có bị giục làm báo cáo tiến độ bao giờ, Phin làm sao mà hiểu được. Bua cười đáp, đôi khi, em còn mơ thấy bị giáo sư đuổi theo đòi báo cáo nữa đấy. Thật vậy à, Phinia bật cười, khóe môi cong lên, rồi chậm rãi tiến đến gần, nhẹ nhàng cắn lên môi dưới của Bua. Điều khiến Bua không thể cưỡng lại mà càng dán sát vào người cô ấy hơn. Phinia, Bua không kìm lòng được, vòng tay ôm lấy cổ Phinia, hơi nghiêng đầu, sẵn sàng đón nhận nụ hôn của cô ấy. Đêm nay, Phin sẽ không để em ngủ đâu. Phinia quả thực giữ đúng lời hứa. Đêm nay là đêm đầu tiên của hai người sau khi chính thức thừa nhận mối quan hệ với nhau, mặc dù đây không phải là lần đầu họ thân mật. Đặc biệt là với Bua, những nghi ngờ trước đây đối với Phinia đã tan biến từ lúc nào không hay. Bởi có lẽ vì chúng chưa từng tồn tại ngay từ đầu. Nếu không, làm sao cô lại cho phép người phụ nữ này tự do ra vào phòng ngủ của mình kia chứ? Chưa kể, cô còn giao hẳn chìa khóa dự phòng và thẻ cửa cho Phinia, thậm chí cả chìa khóa dự phòng của xe cũng giao hết cho cô ấy. Những nghi ngờ trước đây có lẽ chỉ là vì Bua không chắc một người như Phinia có thực sự nghiêm túc với mình hay không, và ý nghĩ đó đã khiến Bua bối rối. Cơ thể trần trụi của Bua nhẹ nhàng bị đẩy ngã xuống giường, ngay sau đó, Phinia cũng trèo lên, rõ ràng đêm nay cô ấy sẽ không để Bua dễ dàng yên giấc. Phinia cúi xuống nhìn Bua, ánh mắt tràn đầy yêu thương, chăm chú dõi theo Bua không rời. Thật đáng tiếc khi chúng ta lại lãng phí quá nhiều năm như vậy.
Lòng bàn tay Phinia đặt lên cánh tay Bua, từ từ lướt xuống cơ thể trần trụi mà ấm nóng ấy. Bua chỉ im lặng nhìn Phinia, cảm nhận từng cái động chạm nhẹ nhàng lướt qua làn da mình, khiến bản thân không khỏi run rẩy. Đừng chỉ nghĩ về quá khứ nữa, Phinia, Bua khẽ nói. Bàn tay Bua chậm rãi vuốt ve cặp mông tròn đầy của Phinia, nơi cô từng khen ngợi, khiến Phinia không thể cưỡng lại mà tiến đến gần hơn. Khung xương của Phin không giống người thuộc chủng tộc Mông Cổ cho lắm. Bua buột miệng nói, sao cứ hễ mỗi lần lên giường với Phin, em đều nói về mấy cái thứ này vậy? Phinia khẽ bật cười, hơi thở phả vào cổ Bua. Bởi vì mỗi lần hưng phấn, em sẽ nói rất nhiều. Bua giải thích, cũng bởi vì em không thể kiểm soát được nó. Thế còn điều gì muốn nói về cấu trúc cơ thể và khung xương chậu của Phin nữa không? Tạm thời thì không, có thì em sẽ nói sau. Đúng là mọt sách mà, Phinia trêu chọc nói, tiếng cười khúc khích vang vọng cả căn phòng. Thành thật mà nói thì, hầu như lần nào lên giường, Bua sẽ lôi ra vài kiến thức kỳ lạ để mà nói. Ban đầu, Phinia còn cảm thấy lạ, nhưng dần dần cô ấy đã quen với điều đó, thậm chí còn thấy những khoảnh khắc ấy vô cùng đáng yêu. Dù có đôi lúc chúng làm gián đoạn bầu không khí ái tình giữa hai người họ. Nhưng, đã chọn yêu một cô nàng đam mê học thuật như Bua thì phải biết chấp nhận thôi. Chỉ là để em không quên, Bua trả lời, giống như em từng nói, Phin thực sự rất phù hợp để trở thành một nghiên cứu điển hình. Tất nhiên rồi, em còn có thể thực hành ngay tại đây đó. Phinia cười nói. Sau đó, Bua cảm nhận được đôi môi và đầu lưỡi của Phinia di chuyển trên làn da mình, khiến cô không thể ngừng tưởng tượng nếu một ngày Phinia biến mất, thì cô sẽ ra sao. Có lẽ ngay từ lần gặp gỡ trong vụ tai nạn máy bay đó, khi cả hai còn thường xuyên đấu khẩu nhau. Trái tim cô đã bất giác đổi thay rồi. Lời thú nhận của Phinia rằng cô ấy quay về đây là vì Bua còn mạnh mẽ hơn bất cứ điều gì khác mà Bua từng được nghe. Có lúc, Bua luôn cảm thấy bản thân thua kém Phinia, đặc biệt là về năng lực. Nhưng bây giờ, thắng thua đã không còn quan trọng nữa. Quan trọng là cô đã sẵn sàng chấp nhận tình cảm của mình dành cho Phinia. Bua gần như quên hết những oán hận trước đây, thay vào đó, trái tim cô dần ngập tràn những cảm xúc khác lạ. Cô yêu người phụ nữ này, không còn nghi ngờ gì nữa. Ánh mắt của Bua chạm vào ánh mắt của Phinia, đó là một cảm giác ấm áp chạm sâu và sưởi ấm trái tim cô. Hãy giao trái tim em cho Phin nhé, Bua, xin hãy tin tưởng Phin. Những lời nói đầy chân thành ấy khiến Bua khẽ mím môi, rồi nhìn sâu vào đôi mắt tràn đầy mong chờ của Phinia. Bua chậm rãi gật đầu, em tin mà. Ngoài tình yêu ra, thì điều lớn nhất mà Bua có thể đáp lại Phinia chính là sự tin tưởng. Em tin Phin.